giữ cùi trỏ, giữ cùi trỏ. Rất hiệu quả nhá, anh em về nhà tự tập rất hiệu quả nhá. Khác xa với phải nhá. Nhiều anh em một càng này bảo giật trái nó phải giống giật phải, không đúng một tí nào luôn. Đấy. Bắt đầu lùi sang nữa. Với đấy, xa khó căn lắm anh em ạ. Đừng có sợ. Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh của Hoàng Chốt Bóng Bàn, kênh của mình. Và sau một chuỗi series mình làm về các kỹ thuật cơ bản, thì hôm nay chúng ta sẽ đi đến một kỹ thuật khó hơn. Đó là kỹ thuật giật trái. Cái series mình làm ở cái lộ trình này thì mình xin giới thiệu với các bạn là để đánh hai càng nha các bạn. Đánh hai càng hiện đại thì mình nên tập theo cái chuỗi series này để từng bước một nhá, để làm sao mình có một cái đối đánh hai càng hiện đại nhất. Đây là một kỹ thuật rất là khó, nhưng mà hy vọng với những cái chia sẻ của mình thì các bạn sẽ dễ dàng tiếp cận hơn với cái kỹ thuật giật trái này. Đầu tiên về tư thế đứng thì anh em đứng hai chân rộng bằng vai, hai chân rộng bằng vai anh em nhé, và chân trái cao lên một chút, rồi mình sẽ đứng hơi trùng chân giống như quả đôi công thôi, hơi trùng chân, lưng khom, tư thế đứng. Sau khi mình đã đứng ok rồi đúng không ạ, thì mình bắt đầu đi đến động tác tay. Động tác tay thì đầu tiên anh em mình phải đưa cùi trỏ sang phía đằng trước, đồng thời xuất phát. Đây là điểm gần như mình xoay lườn về nhá. Đồng thời mình cho cái cổ tay quặp về đằng sau, đừng để quặp lên quá nhá, phải xuôi. Đấy, phải xuôi làm sao cho đánh ở trên đầu của bóng. Mình từ đây mình cứ thấy mình lia lên thôi, cho tay về chỗ bạn của mình. Đấy, ở dưới đùi một chút, xuất phát này. Sau đó anh em mình xoáy cái cùi trỏ ra, giữ nguyên, vẩy ra ngoài, giữ nguyên vẩy ra ngoài, và theo chiều hướng hay hơi đi lên và kết thúc ở đoạn này. Đấy, anh em mình thấy chưa? Xoay một chút lườn, động tác tay này, xoay lườn xoay chân này, xoay lườn xoay chân. Chỉ dùng cái đoạn cùi cẳng tay này thôi nha, đừng dùng vai. Đấy, mình vẩy cái cẳng tay lên, vẩy từ cổ tay trước, vẩy cho đến cẳng tay. Về cách phát lực, mình dùng cổ tay trước, cổ tay, sau đó cẳng tay mình đánh chéo luôn, chéo góc kia luôn. Nhanh lên, thả lỏng này, bóng đến này, nhanh lên. Còn cái đoạn quán tính mình sẽ phải kệ nó, chứ mình đừng ghi xuống vội mà đánh nhanh lên để nó đoạn quán tính chạy ra. Nó kể cả nó sang bên này quá cũng không sao anh em ạ, bởi vì đấy là mình phát lực quá mạnh nó sang quán tính. Nhưng mà mình đừng có cái cùi trỏ này mà mình lỏng như này là không về được quả sau. Giữ cùi trỏ, cổ tay trước, cẳng tay sau, giữ cùi trỏ. Anh em lưu ý đoạn này nhá, chúng ta phải văng lực từ đây đến đây, chúng ta phải văng, giữ cái cùi trỏ lại để văng. Đấy, rất nhiều anh em là sẽ thành nhầm thành đẩy. Mình dạy nhiều người rồi là thành lực đẩy này, nhưng mà cũng sẽ phải sửa thành lực văng. Lực văng mới là lực mạnh nhất. Ở cái góc độ bật vợt, anh em mình vẫn đánh trên đầu của bóng, và góc độ bật vợt gần như úp nhưng không úp 100% so với mặt bàn, mà mình gần như thế thôi. Đấy, từ đầu này vẩy lên này, từ đầu đến cuối góc độ bật vợt vẫn không thay đổi, giống như bên phải thôi. Mình cố gắng trên quãng đường bay của mình, động tác của mình là góc độ bật vợt không thay đổi, nằm trên đầu của bóng. Ở cái thời điểm đánh bóng này anh em cố gắng đánh bóng lúc vừa nảy lên. Kể cả anh em mới chơi nhá, thì cũng hãy đánh ở thời điểm gần số 3. Bởi vì ở quả trái này anh em luôn gặp một cái tình trạng là khó căn quả bóng hơn bên phải. Bên phải chúng ta có thể rất dễ dàng căn bóng và đợi bóng, nhưng bên trái càng đợi nó càng trôi vào người, đúng không ạ? Càng đợi nó càng dội vào người, thì mà khi nó dội vào người rồi thì sinh ra quả bóng rất khó. Khác biệt giữa trái với phải là ở chỗ đấy, mình sẽ không chờ bóng nữa mà phải đánh sớm lên và phải đánh úp bật vợt trên đầu bóng. Đoạn cuối động tác chúng ta hơi ép cái đầu vợt xuống một chút để làm quả bóng nó cắm xuống và chạy lên đầu vợt nhiều hơn. Ép xuống một chút và chúng ta sẽ tiếp xúc bóng ở nửa trên của mặt vợt. Hãy cố gắng căn ở nửa trên của mặt vợt để có một cái tốc độ lớn nhất, để phát lực được tốt nhất anh em nhé.
Và chúng ta sẽ đánh vào phần, đây là 3 giờ nhá, thì chúng ta sẽ đánh vào 1,5 luôn nha. 1,5 trượt lên, 1,5 luôn, để ép quả bóng xuống, vì mình đánh thời điểm bóng sớm mà, cho nên mình không sợ. Không sợ, bóng sớm mình chỉ cần dội cắm thẳng xuống là xong. Bây giờ mình sẽ tập thử cho anh em xem. Đầu tiên ở cái cách mình tự tập để xác định được động tác của mình nó cho nó chuẩn nhất, lên được khung thì anh em đứng sát vào bàn luôn. Đứng sát thẳng vào bàn luôn như thế này nhá. Hai cái đùi mình chạm vào bàn luôn, đứng sát vào. Đấy. Thế thì cái điểm xuất phát của cái động tác của mình ở quả giật sấy lên ấy thì nó nằm ở đoạn này. Đấy, ở trên cái mặt bàn này luôn. Xuất phát của một người lớn nhá. Xuất phát này. Đấy, sau đó mình thả quả bóng, đừng thả quá cao, thả vừa phải thôi. Từ đây mình đưa khuỷu tay ra. Mình đánh kéo trên đầu bóng này, kéo lên, kéo chéo ra kia. Trên đầu bóng này để mình tập làm sao cho cái động tác của mình nó tạo được ma sát, tạo được cảm giác, tạo được cái độ mà cắm bóng. Đấy, anh em cứ thả này, chỉ vài rổ thôi. Nếu như anh em nào mà nhanh chỉ vài rổ thôi là anh em có thể là luyện được rồi. Mình đã dạy rất nhiều các bạn. Thả này, đấy, xoay lườn một chút này. Thả ở trước mặt này, không thả vào trong này đâu, không thả vào giữa này đâu, mà thả cái đùi này, chân này. Thả, làm sao cho mình căn đầu vợt, căn vào đầu vợt này. Khi anh em mình thả tốt như này, sau này anh em mình flick cũng rất hay. Flick cũng rất hay anh em nhá. Đấy, mình thì mình thả thấp, anh em thả cao lên một tí, không chờ bóng cũng được. Nhưng mình thì mình thả thấp, mình quen rồi mà. Thả thấp. Vẩy này, cổ tay trước cẳng tay sau này. Rất hiệu quả nhá, anh em về nhà tự tập rất hiệu quả nhá. Đấy, sau khi mà anh em thả bóng xong rồi thì bắt đầu mình lại có người đưa bóng cho mình, đúng không ạ? Thì mình lại bắt đầu tập. Mình lại bắt đầu vẫn đứng sát nhá. Yêu cầu người đưa bóng đưa ngắn thôi để mình có thể tập được cái động tác có cái nhịp người ta đưa sang, đúng không ạ? Lại bắt đầu là em này. Đấy. Cứ bình tĩnh, sát bàn vào. Sát bàn vào để mình không thể thả xuống sâu hơn được. Ở cái động tác xuất phát của mình ấy, nó không bị sai lệch đi. Mình sẽ đứng sát vào để không thả sâu. Bắt đầu. Mà nó ngắn gọn. Nhiều bạn là thả rất sâu, đúng không ạ? Thả giật trái thả rất sâu. Rất sâu. Thì thế thì mình sẽ chậm nhịp và không đánh được nhịp nhanh. Thế thì mình sẽ đứng sát vào để động tác nó ngắn gọn hơn. Đấy. Mình dạy rất nhiều anh em và ok anh em nhá. Để anh em mừng thoải mái làm theo. Đấy, giữ cùi trỏ này, đừng để nó lung tung. Nào, ngắn lên. Đấy. Tập cái ma sát. Đầu bóng ép xuống, đầu bóng ép xuống. Khi ở gần bàn này chúng ta sẽ tập cái ma sát, tập cái độ ma sát trước, tập tạo xoáy trước, mỏng bóng thôi. Mình phát lực thì tí nữa thì mình sẽ chỉ cho các bạn sau. Nhưng bây giờ mình tập gần bàn, mình sẽ tập xoáy ma sát này, tập cái độ kéo trước, để nó quận bóng xuống, Đấy, sau khi mà anh em mình đã thành thục cái động tác rồi, làm vài buổi đi, đúng không ạ? Thế thì mình thành thục cái động tác của mình rồi thì bắt đầu mình đứng lùi ra một chút. Bắt đầu mình dùng đúng cái động tác vừa nãy để mình giật vào bóng, mình xem có giật được không. Bắt đầu, em đưa cho anh, xoay lên, sâu ra. Đấy. Ở đoạn này thì mình sẽ vẫn cố gắng tạo ma sát này. Nhưng mà mình sẽ đập bóng hơn. Để luyện tập. Đừng để nó dội thẳng vào người, luôn luôn ở trước mặt nha. Đấy, đưa cùi tay ra, đưa cùi trỏ ra hướng bóng này. Ở trước mặt này. Cái tay của bên trái của mình ấy, gần như là mình để căn đấy. Đấy. Nhưng mà sau này mình quen rồi mình sẽ không cần nữa. Các bạn ạ. Sau khi mình quen rồi mình sẽ không cần nữa. Đầu tiên mình cứ giơ cái tay ra để mình căn trước. Nó sẽ gần đến cái bàn tay của mình mà mình vẩy luôn. Thì là sau này mình quen rồi mình có thể cất đi.
Bỏ cái tay ra nhìn nó cho nó đẹp. Chúng ta sẽ không đợi nữa mà cái bóng đến chỗ này là mình đánh luôn. Kể cả nó có thế nào đi, nếu mà ngắn mình vẫn đợi ở chỗ này, mà dài hơn mình cũng đợi ở chỗ này. Mình cứ thế mình đánh luôn, đúng không ạ? Chúng ta sẽ không đợi bóng ở thời điểm bóng những điểm bóng cao nữa. Càng cao càng khó nhá. Quả trái này cứ đến đây mình đánh, cứ đến mình đánh này, giữ này, giữ đấy, xoay một chút. Đầu tiên mình đánh nhẹ thôi, mới chơi mình đánh nhẹ thôi, và sử dụng cái bước di chuyển mà hôm trước mình chỉ đấy. Di chuyển một chút nhỏ. Sang bên nào mình bật chân về bên đấy. Nếu đi sang bên này thì mình nhảy sang đây, sang bên phải thì mình nhảy sang đây. Đấy, di chuyển những cái bước nhỏ, dùng bước nhỏ để di chuyển. Bắt đầu em di chuyển, đấy, sử dụng những bước nhỏ. Đấy, chúng ta sẽ đứng ở mũi chân và di chuyển này, di chuyển. Khi mà di chuyển ấy thì cố gắng làm sao cho quả bóng luôn luôn ở đoạn này, chỗ nào cũng ở đoạn này mình nhảy nhá. Đứng bằng mũi chân nhá các bạn nhá, phải mũi chân mình mới bật được nhanh và liên tục ở thời điểm ngắn. Đây này, mình đứng bằng mũi chân đấy, nhưng mà cái đôi giày của mình nó cứ bị vểnh lên nên các bạn nhiều khi các bạn cứ thắc mắc là nhìn mình đứng bằng gót chân như này, cái mũi giày của mình để nguyên là cái này nó vểnh lên, đứng mũi chân rồi nó vẫn vểnh lên đấy. Không, mọi người cứ tưởng là mình đứng bằng gót chân mà vẫn nhảy được, không có đâu nha anh em nhá. Bắt đầu mũi chân này, đấy, giữa này, giữa, nhanh lên, đúng không ạ? Không đợi, sau khi mà mình quen được cái đầu tiên mình tập từ gần này, xong đến xa dần. Sau khi mà quen chỗ này rồi thì chúng ta lại xa hơn nữa nhá. Nào em đưa xa hơn nữa. Lúc này chúng ta đợi bóng, nhưng cũng chỉ đến chỗ này mình giật rồi, đúng không ạ? Lại vẫn mũi chân. Càng xa thì càng khó cân, lúc này càng đẩy vào đập bóng nhiều hơn, càng xa càng khó cân nhá. Đấy, sau khi chỗ này là mình đã ok rồi thì lại tiếp tục xa hơn, nữa. Ở quả trái này xa gần rất quan trọng, xa gần là cực kỳ quan trọng luôn. Nhiều bạn đánh được gần nhưng không đánh được xa đâu, càng xa càng khó đánh. Thế nên mới tập anh em mình bắt đầu từ gần trước. Đấy, sau khi mà anh em tập bóng nhiều ok rồi, đúng không ạ, hình thành động tác xong rồi thì anh em mình bắt đầu là chuyển đến tập bóng đơn, giật nhẹ thôi, và bóng vừa đẩy lên sao cho đối thủ cũng phòng thủ được nữa. Không là mình giật mạnh quá là đối phương không phòng thủ được là thôi, hai anh em mình khỏi tập nữa. Nhẹ thôi, đánh nhanh là nó nhanh quá đấy anh em ạ. Nhẹ. Đấy, ở ngắn này dễ căn hơn. Cứ nhảy vẩy như này trước thì anh em mình rất dễ nhanh biết đánh. Khác xa quả phải nhá. Nhiều anh em một càng này bảo giật trái nó phải giống giật phải, không đúng một tí nào luôn. Trái cơ mà, nó phải khác phải chứ. Đấy, gần bàn đó này, cứ vẩy lên tạo cảm giác đã. Sau đó mình lùi ra dần, đẳng cấp rồi mình lùi ra dần, bắt đầu mình đợi bóng thì nó sẽ dễ hơn. Đấy, bắt đầu lùi sang nữa. Với đấy, xa khó căn lắm anh em ạ. Bây giờ là một vài cái tính ứng dụng trong thi đấu ở quả giật trái này anh em nhé. Mình có thể dùng để đỡ ra bóng, dùng để tấn công đối thủ, hay chiếm công trước đều được. Rất nhiều nhá. Đấy, bây giờ em giao phi giải trái anh nhá. Đánh giật mấy quả. Bắt đầu. Đấy, chuẩn bị này. Nó sâu trái một cái là mình giật luôn, đúng không ạ? Nhưng phải di chuyển nhá. Sâu để dễ với đầu. Rất nhanh, đúng không ạ? Anh em cẩn thận, những quả sâu là rất khó. Những quả sâu rất khó, mình phải nhảy lùi lại. Mình cũng rất hay đánh hỏng những quả sâu đấy anh em ạ. Lại nhá. Mặc dù mình biết rồi nhưng nó nhanh quá.
Chuẩn bị ngay. Lùi lại ngay. Đấy. Có thể đánh được cả ngang lên nha. Nhưng mình chỉ cần chỉnh góc một tí là được. Bắt đầu. Xoay ngang em. Đấy. Mình sẽ chỉnh góc. Phải đờ mi luôn. Đừng có sợ. Mình chỉ đờ mi chuẩn vào bàn một cái là mình có thể chiếm công rồi. Đấy. Bây giờ ứng dụng quả ra vòng tấn công luôn anh em nhá. Mình ra xoay lên. Đối thủ chắc chắn sẽ hất sang. Là mình giật được ngay. Dân hai càng mình rất thích đánh những quả này anh em ạ. Mình không sợ. Không sợ đối thủ hất ra đâu. Cực kỳ thích luôn. Đấy, cực kỳ thích luôn. Cho xoay lên này, đối thủ hất ra. Giật luôn. Hoặc là mình sẽ dùng một đánh quả 2. Đúng không ạ? Bây giờ em sẽ cắt sang phải anh nhé. Anh giật moi lên. Bởi vì bài trước mình dạy giật moi mà. Thì mình giật moi lên xong em phòng thủ ở trái anh giật luôn. Xoay xuống này. Rồi. Đấy. Đấy. Và vừa rồi mình đã hướng dẫn anh em kỹ thuật giật trái xoay lên xong. Thì anh em cố gắng luyện theo đang mới tập mới chơi thì hãy luyện theo một cái lộ trình cơ bản nhất định thì sẽ tiến bộ và có nền tảng vững chắc. Anh em đừng tập những kỹ thuật cao siêu quá là rất dễ bị tẩu hỏa nhập ma. Mình là mình huấn luyện nhiều nên mình biết nhiều người là bị tẩu hỏa nhập ma rồi đấy anh em ạ. Cảm ơn vì đã ủng hộ mình. Anh em ủng hộ mình đăng ký và chia sẻ giúp mình. Cảm ơn anh em.